đang là em và nuôi em đến bây giờ, em rất hạnh phúc. Em sẽ cố gắng học tập giỏi. Cảm ơn bố mẹ và thầy cô. Dương có cái này. Em xin cảm ơn đến thầy cô và bố mẹ hy sinh đã dành cho em trong suốt năm em học và sinh ra. Các thầy cô, cô Nhung đã dạy em môn toán để em không phải sợ những mỗi khi học toán nữa. Em cảm ơn bố mẹ em đã lo cho em ăn học 18 năm. Cô Nhung thì cô đã bỏ qua cho em những sai lầm. Cảm ơn bố mẹ. Cảm ơn bố mẹ. Cháu xin cảm ơn cô giáo chủ nhiệm là cô Nhung, thầy hóa, thầy toán ạ. Cảm ơn thầy cô và cha mẹ đã hướng dẫn em 12 năm đi học. Cảm ơn thầy cô và các bạn đã cùng đồng hành với em trong suốt 3 năm vừa qua. Trong 3 năm cấp 3 thì không hay chơi thì em. Cảm ơn cô Nhung và thầy Tuấn. Em có thầy cô trong 3 năm đã dạy dỗ và có những và tất cả các bạn đã có những kỷ niệm rất vui, rất đẹp. Thầy cô Nhung và thầy Tuấn đã hỗ trợ và giúp đỡ bọn em trong suốt 3 năm cấp 3. Cô và thầy các bạn hôm nay đã đến cách đông đủ mà chơi rất là vui ạ. Cảm ơn thầy cô đã dạy dỗ và trao dồi kiến thức cho em ạ. Bố mẹ là người đã đồng hành, lắng nghe và chia sẻ dìu dắt con 18 năm nay. Tôi rất mong là các bạn có thể hiểu được những tâm tư tình cảm của thầy cô, bố mẹ và các bạn. Các bạn sau này sẽ là những người có ý nghĩa cho xã hội, ý nghĩa cho gia đình. Điều đó đều cho tôi biết. Cảm ơn tất cả các bác phụ huynh đã đồng hành cùng các con trong cả 3 năm một chặng đường. Cũng không quá dài nhưng cũng không quá ngắn để cảm nhận được một cái sự nhiệt tình, một cái tình cảm sâu sắc nhất mà các bác phụ huynh đã dành cho tất cả các con. Mong các em cố gắng chọn cho mình cái con đường đi làm sao mà đúng, bước những bước chân đi đúng đắn nhất. Cảm ơn trường và Vĩnh Chi. Và xin cảm ơn cô giáo chủ nhiệm cùng cô giáo bộ môn. Chúc cho mọi người rất nhiều sức khỏe, cuộc sống thì luôn tốt đẹp. Tuyệt vời quá, cảm ơn rất nhiều.